Mấy bên này đỡ đỡ mà anh. Dạ, nó đâu rồi nè. Ít nên là hỏng mấy bữa mấy cống lại sao nhiều. Nhà là bị ấy rồi nó cạn quá sát nó đi ra ngoài luôn. Giờ hả? Hình như hết rồi nè. Em là cuối cùng rồi đó. Lớn tới rồi, nó chừng không đầy nửa tiếng nữa, chừng khoảng 15-20 phút là lớn. Ủa như tới rồi bà phải không? Dạ tới rồi. Tới rồi, ok. Không biết có ổng chưa để mình coi coi. Okay, we finished the boat tours around the Bến Tre canals. Cái này chắc làm kẹo dừa hay sao hả? Hạt dừa anh.